萧炎为帮助老师药老恢复灵魂力量，带着同了解了前因后果后，萧炎带领同伴力压风雷阁不战至。而萧炎的回归，既填补战力空虚，又究竟谁能成为中州霸主？ Lúc này, chỉ thấy Tiểu Y vung tay xoa xoa, từ trên đỉnh đầu 10 đóa hỏa liên lập tức xuất hiện bay lên trời. Sau đó, 10 đóa sét lửa nối thành chuỗi, lao vút đi oanh tạc như mưa rào vào người địa chủ hồn điện. Những tiếng nổ rầm trời vang lên, sóng lửa mang nhiệt độ cực cao khiến các cường giả phải lùi thêm một khoảng xa. Địa chủ hồn điện bị đánh đến mức kêu rên, thân thể bốc khói xanh, chật vật thối lui hơn nghìn trượng mới ổn định được thân hình. Khi lão còn đang bàng hoàng trước sức mạnh của Tiểu Y, Tiêu Viêm đã quỷ mị xuất hiện ngay sau lưng, tung chưởng sắp bén vào đầu tên kia rồi quát: "Địa chủ, lần tỉ thí này, ngươi thua rồi." Đáp lại, địa chủ hồn địa phản xạ cực nhanh, xoay người đấm trả, cú va chạm khiến cả hai cùng bật ngược ra. "Đến đây." Địa chủ âm trầm quát: "Muốn lấy mạng bản điện, ngươi còn kém một chút. Hôm nay các ngươi may mắn thôi, món nợ này ngày sau ta nhất định sẽ đòi lại." Nói rồi, lão định bỏ chạy thì Tiêu Viêm nhếch miệng cười: "Có thể, mà ngươi không có cơ hội đó đâu." Dứt lời, chỉ thấy từ xa, 10 đóa hỏa liên rực rỡ đã ập sát mặt điện chủ hồn điện. Sự ánh mắt khiếp sợ của toàn bộ người trên Vẫn Lạc Sơn, chuỗi hỏa liên đánh thẳng vào thân thể lão. Trong khoảnh khắc lực lượng cuồng bạo muốn quấn phăng cơ thể mình, địa chủ hồn điện chỉ kịp thoáng qua một tia kinh hãi tột độ. Bùm một tiếng, cơn lốc hỏa diễm khổng lồ quét qua bầu trời đỉnh Vẫn Lạc, thiêu rụi không khí và khiến mặt đất nứt nẻ vì nhiệt độ cực hạn. Trong sự im lặng đến nghẹt thở của đám đông quan chiến, địa chủ hồn điện đã chính thức bại trận dưới tay một hậu bối. Trên đỉnh núi, các cường giả Thiên Phủ Liên Minh không giấu nổi về xúc động. Họ hiểu rằng sau trận chiến này, trật tự Trung Châu đã thay đổi, Thiên Phủ Liên Minh sẽ xoán ngôi bá chủ của hồn điện. Ngược lại, phe hồn điện chìm trong không khí thê lương vô cùng. Hồn ma lão nhân tức tối vì không biết ăn nói sao với tông tộc, trong khi hồn thiên mạch vẫn duy trì vẻ lạnh lùng âm hiểm. Khi cơn lốc hỏa diễm dần tan đi, một bóng người đen kịt như than bị hất văng ra. Đó là địa chủ hồn điện với thân hình rách nát, vết thương sâu hoắm lộ cả nội tạng, khí tức yếu ớt như ngọn đèn trước gió. Dù thế thảm là vậy, lão vẫn cố giãy giụa, nhìn Tiêu Viêm bằng ánh mắt căm hận và thốt lên giọng khàn đặc nói: "Tiêu Viêm, thù này bản điện nhớ kỹ." Nghe vậy, Tiêu Viêm lạnh lùng, hắn quyết định không để lại mầm họa, trong miệng gầm lên một tiếng đanh thép quát: "Nếu thất bại, vậy hãy để mạng lại đi." Dứt lời, thân hình Tiêu Viêm chuyển động như thiểm điện, hắn lao thẳng xuống phía hồn diệt sinh. Thấy thế, đám người hồn điện kinh hãi thét lên: "Tiêu Viêm, ngươi dám!" Lời vừa dứt, chỉ thấy Tiêu Viêm áp sát đỉnh đầu đối phương, hắn lạnh lùng quát: "Món nợ của Tiêu gia ta, ngươi trả trước một ít đi." Dứt lời, Tiêu Viêm dồn lực vào lòng bàn tay, giáng một chưởng cực mạnh xuống đầu của địa chủ hồn điện. Ngay lúc đó, hồn thiên mạch thét lên như sấm nổ: "Tiêu Viêm, đây là ngươi chán sống." Dứt lời, không gian vặn vẹo, hồn thiên mạch hiện thân với sắc mặt âm hàn, tung một quyền khô quắt như thiểm điện vào Tiêu Viêm để ép hắn thu tay. Thế nhưng, mắt Tiêu Viêm lóe hàn mang quyết không lùi bước, hắn lệnh cho Tiểu Y trên vai tung hỏa liên cản phá quyền phong của lão yêu quái. Khoảnh khắc va chạm với một đòn của hồn thiên mạch, Tiêu Viêm trên miệng thổ huyết, thân thể gãy mất vài cái xương. Thế nhưng, Tiêu Viêm vẫn kịp giáng chưởng chí mạng xuống đầu hồn diệt sinh. Bùng một tiếng, đầu địa chủ hồn điện nổ tung, khiến nơi đây chấn động. Khi kinh khí tan đi, chỉ thấy thân thể lão ta văng ra tứ tán rồi biến thành cát vụn. Trên cái cảnh đó, hồn thiên mạch gào rú vẫn nộ quát: "Khốn kiếp!" Dứt lời, lão lập tức phong tỏa không gian quanh Tiêu Viêm và định lao tới đoạt mạng. Thế thế, Tiêu Viêm lập tức ngưng tụ hủy diệt hỏa liên trong tay. Thế nhưng đúng lúc đó, Đan Tháp lão tổ bất ngờ hiện ra chắn phía trước, bình thản nói: "Hồn thiên mạch, trong lúc tỉ thí khó tránh khỏi tử thương, người chớ có phá hủy quy củ." "Lão quỷ, người thực sự muốn chống đối hồn tộc ta sao?" "Hồn thiên mạch, đừng đe dọa ta, chẳng có tác dụng gì đâu." "Tiêu Viêm, người của hồn tộc ta cũng không dễ lấy mạng như vậy. Ngày sau, người nhất định thê thảm gấp trăm lần so với Tiêu Huyền." Nghe thế, Tiêu Viêm cười nhẹ đáp: "Đa tạ đã báo cho ta biết. Tiếp theo, nếu còn giao phong nữa, Thiên Phủ Liên Minh của ngươi tất sẽ diệt vong." Dứt lời, hồn thiên mạch vung tay áo, thu lại những mảnh linh hồn sứt mẻ của địa chủ hồn điện, rồi dẫn theo đám người hồn điện rời khỏi Vẫn Lạc Sơn. Nhìn đối phương rút đi, Tiêu Viêm không khỏi tiếc nuối vì chưa thể thiêu hủy hoàn toàn linh hồn của kẻ thù. Thấy vậy, Đan Tháp lão tổ khẽ lắc đầu cười: "Ngươi quá mức tham lam rồi, hồn tộc không dễ đối phó như trong tưởng tượng của ngươi đâu. Trước đây, ta chưa bao giờ thực sự tin tưởng có kẻ nào đối phó được với hồn tộc. Thế nhưng hiện giờ, ta có phần tin rằng hậu nhân Tiêu tộc ngươi có thể thật sự thực hiện được kế hoạch vĩ đại mà Tiêu Huyền năm đó cũng không cách nào hoàn thành." Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ mỉm cười. Tiếp theo, tất cả mọi người của Thiên Phủ Liên Minh cũng vây quanh Tiêu Viêm và hỏi han vô cùng nồng nhiệt. Cứ thế, cảnh tượng trận chiến cũng dần qua đi. Không lâu sau, tin chiến thắng của Thiên Phủ Liên Minh đã truyền ra khắp nơi, khiến cả Trung Châu chấn động mạnh mẽ. Tên tuổi của liên minh cùng diễn biến trận đại chiến oanh liệt ấy lan truyền tới từng ngõ ngách, xác lập một vị thế bá chủ. Tại nội bộ Thiên Phủ Liên Minh, không khí hân hoan bao trùm suốt nửa tháng trời. Đặc biệt, cái tên Tiêu Viêm được tung hô như một nhân vật thần thoại, trở thành tín ngưỡng bất khả xâm phạm trong lòng mọi người. Sự tôn sùng này cuồng nhiệt đến mức đám người Dược lão cũng không ngăn cản, bởi họ hiểu liên minh cần một biểu tượng tinh thần.
Tuy nhiên, khi cơn say trong vui mừng dần lắng xuống, cao tầng liên minh bỗng ra một luật nghiêm khắc. Theo đó, nghiêm cấm mọi thành viên ỷ thế bắt nạt người khác, nếu vi phạm sẽ bị trục xuất vĩnh viễn. Đồng thời cùng lúc đó, có không ít cường giả có thủ oán với hồn địa trước đây, vốn phải ẩn nhẫn, nay lũ lượt kéo đến đầu quân, giúp thực lực của Thiên Phủ bành trướng mạnh mẽ sau các vòng xét duyệt nghiêm ngặt. Trong lúc bên ngoài đang xôn xao, tại một nhã cư u tĩnh sâu trong tinh giới, Tiêu Viêm đang an tĩnh ngồi xếp bằng trên mặt hồ. Xung quanh thân thể hắn, sóng nước tự động tiêu tán, không gian dao động kỳ dị như có một lớp lồng khí bao phủ. Sau nửa ngày thiền định, hắn chậm rãi mở mắt, tia hỏa mang nhạt lướt qua con người đen kịt. Tiêu Viêm cạnh nhíu mày, cúi đầu nhìn xuống bàn tay mình. Ở đó, một hạt châu màu đen thâm thúy đang lơ lửng, đó chính là tử hỏa của hư vô thôn viêm mà Tiểu Y đã nuốt chửng trước đó. Sau khi thôn phệ, trong cơ thể hắn ngưng tụ ra một hạt châu màu đen thâm thúy, ẩn chứa năng lực thôn phệ vạn vật đặc thù của hư vô thôn viêm. Lúc đầu, Tiêu Viêm vui mừng khôn xiết vì cho rằng đây sẽ là lợi khí giúp tốc độ tu luyện tăng vọt. Thế nhưng, hắn sớm nhận ra sự nguy hiểm của nó. Hạt châu đen này không chỉ có dấu hiệu thôn phệ ngược lại đấu khí và sinh mệnh lực của chủ nhân, mà năng lượng nó hấp thu về còn chứa vô số tạp chất. Nhận thấy vật này lợi ít hại nhiều, Tiêu Viêm thất vọng lắc đầu. Cái vật quỷ quái này, xem ra mình không có phúc hưởng thụ năng lực thôn phệ này rồi. Ngay khi hắn định cất hạt châu vào nạp giới để trừ hậu họa, Tiểu Y đột ngột chui ra. Nhóc con sau đó liền giang tay ôm chầm lấy hạt châu vào lòng, với vẻ mặt thèm thuồng như nhìn thấy món ngon tuyệt phẩm. Chứng kiến hành động bất ngờ này của Hỏa Linh, Tiêu Viêm chỉ biết đứng hình vì kinh ngạc. Giờ khắc đó, chỉ thấy Tiểu Y ôm chặt lấy hạt châu đen với đôi mắt thèm thuồng, như thể chỉ trực chờ chảy nước miếng. Đáp lại, Tiêu Viêm chỉ có thể gật đầu. Ngay lập tức, Tiểu Y hành động, nó bùng phát ngọn lửa đỏ vây kín hạt châu rồi dung nhập hoàn toàn vào cơ thể. Ngay sau đó, một tia hắc viêm quỷ dị từ hạt châu chui tạp vào đầu Hỏa Anh. Chớp mắt, nó đã nghiền nát hắc viêm thành những điểm sáng đen. Cuối cùng, chỉ thấy trên trán Tiểu Y lập tức hiện ra một ấn ký hoa sen đỏ thẫm, đan xen các đường vân đen để tà mị. Để biểu diễn thành quả, Tiểu Y vươn tay chộp vào hư không, tạo ra một xoáy nước năng lượng khổng lồ. Năng lượng thiên địa hội tụ thành những khối tinh thể ngũ sắc sặc sỡ và bị Tiểu Y nuốt chửng. Chỉ trong chốc lát, một luồng năng lượng tinh thuần đến kinh ngạc truyền từ Tiểu Y sang Tiêu Viêm qua mối liên kết tâm thần. Tiêu Viêm trợn mắt há mồm khi thấy đấu khí trong người mình tăng tiến mà không cần vất vả tu luyện. Hắn nhận ra Tiểu Y giờ đây giống như một bộ lọc hoàn hảo, có thể thôn phệ mọi thứ để hấp thụ năng lượng rồi chuyển hóa cho mình. Tình cờ có được một cơ duyên giúp thăng cấp dễ dàng, Tiêu Viêm không khỏi vui mừng khôn xiết. Giữa lúc hắn đang đắc ý, Dược Lão từ không trung hạ xuống. Vừa tới, Dược Lão nói cho Tiêu Viêm biết hồn điện hiện đang có động thái rất kỳ lạ. Theo lời ông, chúng chủ động giúp bỏ các phân điện và lẩn trốn thay vì trả đũa. Nghe vậy, Tiêu Viêm nhíu mày, hắn cảm thấy sự im hơi lặng tiếng này ẩn chứa một âm mưu to lớn liên quan đến việc thu thập linh hồn bấy lâu nay của chúng. Dù thực lực đã chạm mức ngũ tinh đấu thánh, Tiêu Viêm vẫn cảm thấy một tảng đá đè nặng trong lòng. Nghĩ về phụ thân đang bị giam cầm và trọng trách trấn hưng tiêu tộc, hắn tự nhắc nhở bản thân phải hành động cẩn trọng. Tiêu Viêm siết chặt nắm tay, dù đã đạt đến ngũ tinh đấu thánh, nhưng hắn biết bấy nhiêu vẫn là chưa đủ để đối đầu hồn tộc. Ngay cả tổ tiên Tiêu Huyền năm đó với tu vi cửu tinh đấu thánh đỉnh phong còn phải ngã xuống, thì thực lực hiện tại của hắn vẫn chưa là gì. Nghĩ đến đây, Tiêu Viêm cười khổ khi nghĩ về con đường thăng tiến phía trước. Tịnh Liên yêu hỏa đã bị thu phục, hư vô thôn viêm gần như chắc chắn nằm trong tay hồn tộc, còn lại dị hỏa đứng đầu bảng xếp hạng kia thì chẳng khác nào một thần vật chỉ có trong mơ. Trong lúc trầm tư, Tiêu Viêm lật tay lấy ra một miếng ngọc cổ xưa mang theo những đường vân thần bí, đó chính là đá xá cổ đế ngọc. Nhìn linh hồn ấn ký của phụ thân đang nhấp nháy ở trung tâm miếng ngọc, lòng hắn dâng lên nỗi áy náy khôn nguôi. Hắn hồi tưởng lại lần đầu tiên miếng ngọc này có dị động là ở sâu trong lòng đất của nội viện Già Nam học viện, nơi có biển nham thạch nóng bỏng và những sinh vật thần bí bảo vệ một bí mật nào đó. Tiêu Viêm thầm hạ quyết tâm nhất định phải quay lại đó một chuyến để tìm hiểu thực hư. Giữa lúc Tiêu Viêm đang chìm trong suy nghĩ, Dược Lão ho khẽ một tiếng rồi trao cho hắn một quyển trục gia thú từ Cửu U Điện Minh Mãng tộc. Tiêu Viêm nghi hoặc mở ra, những dòng chữ màu đỏ rực đập vào mắt có ghi: yêu hoàng đột kích, Cửu U Hoàng Tuyền có dị biến. Thấy thế, sắc mặt Tiêu Viêm lập tức đại biến, hắn đột nhiên đứng phát dậy, một luồng khí tức đáng sợ từ cơ thể hắn bùng phát. Trong đầu hắn lúc này chỉ còn hiện lên một cái tên với sự lo lắng tột độ, đó chính là Thải Lân. Thấy Tiêu Viêm phản ứng kịch liệt, Dược Lão vội vàng hỏi han, sau khi xem qua quyển trục, lão mới hiểu rõ sự tình. Thì ra hiện tại, Cửu U Hoàng Tuyền, nơi Thải Lân đang bế quan, đang gặp dị biến do sự tấn công của Thiên Yêu Hoàng tộc. Đến đây, Dược Lão nhíu mày hỏi, không biết Thiên Yêu Hoàng tộc, bọn người này lại muốn làm gì nữa? Đồ Nhi sẽ mang Tiểu Y Tiêm và Thanh Lân tới thú vực để tìm hiểu. Dù Dược Lão lo lắng và muốn cử Tiêu Thần đi cùng, nhưng Tiêu Viêm kiên quyết từ chối để tổ tiên ở lại trấn giữ liên minh. Điều này cũng bởi Tiêu Viêm tự tin vào khả năng ứng phó của mình, ngay cả khi đối đầu với lục tinh đấu thánh cũng có thể rút lui an toàn. Đáp lại, Dược Lão chỉ biết gật đầu. Cứ thế không lâu sau, cảnh tượng thay đổi, chỉ thấy Tiêu Viêm, Tiểu Y Tiêm và Thanh Lân cả ba trực tiếp phá không, toàn lực bay về phía thú vực. Thế nhưng liệu rằng tiếp theo Thải Lân sẽ gặp phải chuyện gì các bạn nhỉ? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 199 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.